Wow. Ủa. Ủa sao đấy này. Ủa này. Ủa. Sao mà đây này. Đây cái này. Lấy nha, điên kìa. Đúng rồi, con trai. Đi. Wow. Đi. Ăn muối. Wow. Vừa miếng tiệt. Ăn muối. Sát men. Nó po bia. Wow. Muối này. Ô trong sớ à. Thì sao mà nghe này. Đã mà không tiết. Wow. Wow, này là khiêu. Nè. Wow, này khiêu ngân này. Còn thì cầm sai mới chứ. Thông. Wow. Sầm nang với người này. Con trong con mà riêng đáy này. Kia đây. Sao này? Bạn một kiaទៀត. Đúng. Đi mong mục mà đâu nè mùi wow này sao ta xâm ram mới đâu không sao ta phậu nó khó ít trời trời wow sát thế này màu tiết màu lì cái ho mà này hay này cảm ơn chưa bồi nữa này sẽ phồng chặt
Ủa không ăn. Nè. Ồ. Khỏi ấy chứ. Đây trời. Ồ sạch mày nè này. Wow. Mình tên này. Đi sang mình tên. Bạn môi. Môi tí đây. Môi ta môi sổ bộ này này. Này đi tôi thiệt tôi chọn đây là tôi bắt tay này chọn ôi mana ini sebong tôi chọn này một tia ra tôi pe phải cái này một tia nó sao thơm mà này. Wow, trời bộ trong rụi đó này. Này hoa này thơm à. Thơm mê này. Thơm mê tí xăng, thơm điên. Đi mua tiền. Bố của anh này. Wow. Này đi sự bố anh mà tôi có ho mà này. Sẵn nang này. Dạ, trong bộ chạm vào tay chuột. Các em đi kìa. Bắt trời. Ủa shit. Nè. Ủa này gì máu mà trời này. Trời. Bữa đó vậy. Mưa. Tía đây. Nó sầm lá. Không được. Ôi. Anh cho tôi nhưng mà thom luôn nè, thom. Ủa đi sát rồi. Ủa tôi trong rực. Ủa. Ba này à. Ủa nó thom à. Ok. Thom rồi. Làm gì chết rồi. Bữa sát rồi này. Nhưng mới chết. Sao bố mày cái này này. Wow. Ủa sát sát khó. Khó bên lương chứ.
nào chậm mà kia tiền ini sudah tray dikram dah terkram sahanya anh đi không một lần nữa wow tăng ba chục nè mua xong đã bán tao mình wow cua cua xã đấy này cua này cua không chút tươi trongទៀតxã thật sân này cây cái làm sao cho ăn hôn quá đi lượng trọ màu chưa đủ để bữa sát đấy nè bữa đi của prạ mà cho cọp mò này nàng lên này bán một tí rồi ôi chị đuôi có đông tí rồi cái này đông lắm ủa này sợ ra con trai ở trong một tờ hai chữ o đấy đó này này có mô mà phần này cây cho này tàu bính này này bán đây bên này